Hello các bạn. Hôm nay Kinh Mèo Hay xin phép trao đổi cái cách tính nhẩm bình phương các cái số có 3 chữ số. Thì như chúng ta đã biết, bình phương các số có 3 chữ số nó có trường hợp rất là đơn giản, nhưng có trường hợp khó khăn phức tạp. Thì hôm nay chúng ta làm tất cả các cái kiểu đó luôn nha. Bây giờ cái kiểu đầu tiên đã là chúng ta thực hiện bình phương số 3 chữ số mà nó thuộc loại đơn giản. Thì chúng ta cũng sẽ rất là nhanh, rất dễ tính nhẩm. Đó là chúng ta dùng cái phương pháp làm tròn. Ví dụ chúng ta có cái số 102 này, bình phương. Tại vì cái số này rất dễ làm tròn, thì chúng ta chỉ cần là xác định cái số làm tròn. Đó là làm tròn về 100, số làm tròn ở đây là bằng 2. Thì cái công thức cực kỳ đơn giản là chúng ta sẽ lấy cái số bình phương này cộng số làm tròn, rồi ghi tiếp cái số làm tròn bình phương ở phía sau là xong. Như vậy là chúng ta sẽ cộng trừ nhân chia những cái chữ số rất là nhỏ, vì đây là cái số đơn giản. Như vậy ở trong cái phép tính này thì chúng ta thấy số làm tròn là 2. Như vậy kết quả của phép tính chúng ta sẽ ghi được ngay 102 mà cộng 2 thì nó bằng 104. Và thêm cái số làm tròn tức là 2 bình phương. Chúng ta ghi 2 chữ số nha, phía sau là nó bằng 10404. Ví dụ rồi, như vậy tương tự dựa vào công thức này chúng ta có 106 bình phương. Thì nếu nắm công thức sẽ ghi ngay được kết quả 3 chữ số đầu tiên của phép tính sẽ là 106 cộng 6 là 112. Và 2 chữ số tiếp theo là 6 lần 6. 6 bình phương sẽ bằng 36. Chúng ta kiểm tra nha. 102 nhân 102 sẽ bằng đây 10404. 106 nhân 106 bằng 11236. Đó, như vậy đối với những cái chữ số đơn giản thì chúng ta lưu ý, chúng ta chỉ cần nhận diện ra được cái số làm tròn thì là sẽ giải quyết xong phép tính. Như vậy cái phép tính này nó cũng đúng tới hàng 110 mấy rồi. Rồi chúng ta ví dụ thêm nha. Đây, ví dụ 109 bình phương. Đó. Đơn giản. Số làm tròn chúng ta xác định ở đây là 9. Cho nên 3 số đầu tiên là 109 cộng 9 bằng 118. Đó, và 2 số tiếp theo sẽ là 9 lần 9, 81. Chúng ta ghi vào. Đó, nhìn vào là các em có thể nó ghi ra kết quả ngay lập tức. Hoặc chúng ta có một con số nó lớn hơn chút, ví dụ 112 bình phương. Số làm tròn lúc này là 12. Và rõ ràng 12 cộng với 12 nó bằng 24, cho nên chúng ta có 3 số đầu tiên là 124. Và 2 số tiếp theo đó là 12 bình phương. 12 bình phương là chúng ta đã học cách tính nhẩm rồi. 12 nhân 12 tức là bằng 14 nhân 10 là bằng 140, cộng với 2 bình phương ở phía sau là 144. Đó, như vậy 12 bình phương sẽ bằng 144. Và cái phép tính này chúng ta sẽ có kết quả là 12544. Đó, tức là đối với những con số mà có hàng 1 ở giữa, 2 ở giữa, thì bình phương 2 chữ số đó nó lớn, nó có nhớ, cho nên chúng ta phải đặt thêm phép tính cộng ở hàng trăm, vị trí hàng trăm. Hoặc là ví dụ chúng ta có 125 bình phương chẳng hạn vậy. Đó, thì 3 chữ số đầu tiên chúng ta xác định được ngay là nó là 150. 2 chữ số tiếp theo sẽ là số làm tròn bình phương, tức là số 25 bình phương. 25 bình phương, những cái số này chúng ta học rồi. 5 sẽ có số đuôi là 25. 2
nhân với số lớn hơn nó một đơn vị, 2 nhân 3 bằng 6. Chúng ta có đây 6. Như vậy cái phép tính này kết quả nó sẽ là 15625. 15625. Tức là học những cái phép mà tính nhẩm lúc trước, nó sẽ giúp cho chúng ta giải quyết những cái bài toán này rất là đơn giản. Rồi chúng ta kiểm tra lại bằng máy ha. 109 bình phương. Đây, 109 nhân 109 bằng 11881. Đây, kết quả chính xác. Rồi. 112 bình phương. 112 nhân 112 sẽ bằng đó 12544. Đây, kết quả rất là chính xác. 12544. Và 125 bình phương. 125 nhân 125 bằng 15625. Rồi, đó là cách bình phương. Số có 3 chữ số mà nó thuộc loại đơn giản. Những cái chữ số nó đơn giản. Nó từ 100 lẻ mấy cho tới 110 mấy tới 120 mấy. Thế còn những cái chữ số mà nó khó hơn thì chúng ta giải quyết thế nào? Ở đây chúng ta có một cái ví dụ là số 509 bình phương. Thì chúng ta giải quyết như thế nào? Thì rõ ràng chúng ta xác định, trước hết chúng ta xác định là cái số làm tròn ở đây là 9. Theo cách tính thông thường thì chúng ta sẽ lấy 509 nhân 509. Thì bây giờ chúng ta chuyển số đơn vị về một bên, thì chúng ta sẽ có một cái số làm tròn 500 nhân với 518. 9 cộng 9 bằng 18. Dồn hết số đơn vị về một bên và cộng thêm đó cái số đơn vị đó bình phương là nó sẽ ra kết quả. Đó, thì từ một cái phép nhân với hình thức làm tròn này, từ một cái phép nhân 3 chữ số, chúng ta đã chuyển về phép nhân có một chữ số thôi. Số này nhân với 5. Thì chúng ta nhân ra kết quả. Lúc này tính nhẩm rất đơn giản các bạn. 5 lần 8 40, 0 với 4, 5 lần 1 là 5, 4 là 9, 5 lần 5 25. Đó. Đằng sau có 2 số 0. Cộng 9 bình phương bằng 81. Như vậy kết quả của phép tính này, thay số 81 vào 2 số 0 cuối, chúng ta sẽ có kết quả là 2 5 9 0 8 1. 5 09 bình phương bằng 259081. Rồi chúng ta thử phép tính này nghe. 509 bình phương bằng 259081. Đây. 259081. Rồi tương tự chúng ta thử giải quyết thêm một cái bài toán nữa về cái phương pháp làm tròn. Ví dụ chúng ta có một cái số rất là khó chịu. Đó là 498 bình phương. Rõ ràng cái số này chúng ta có thể làm tròn lên 500, tức là cộng số làm tròn ở đây là 2. Chúng ta sẽ có số 500 nhân với 496. Đã hai chữ số 498 này chúng ta phải cộng một số lên 2 để cho nó tròn và buộc số kia phải trừ bớt 2. Rồi sau đó thì chúng ta cộng tiếp với số làm tròn bình phương. Số làm tròn ở đây là 2. Chúng ta bình phương lên. Rồi lúc này chúng ta nhẩm sẽ ra rất nhanh ha. 5 lần 6 30, 0 nhớ 3. 5 lần 9 45, 3 là 48, viết 8 nhớ 4. 5 lần 4 20 với 4 là 24. Phía sau có 2 số 0. Đấy. Và cộng thêm 4. Như vậy kết quả của phép tính chúng ta sẽ có là 4 9 8 bình phương sẽ bằng 2 4 8 0 0 4 0 0 4. Rồi chúng ta thử kết quả nha. 498 bình phương bằng 248004. Kết quả rất chính xác. Rồi chúng ta vận dụng cái công thức đó để làm thêm một cái ví dụ nữa nha các bạn. Ví dụ như 396 đi, số cho nó đẹp, bình phương. Đó, rõ ràng là để là bình phương lên cái này 400 á, thì chúng ta sẽ cần số làm tròn là 4. Cho nên thừa số này phải cộng thêm 4 cho nó ra 400.
thì nhân với một cái thừa số này trừ cho 4, nó sẽ còn là 392. Đó. Và sau đó cộng thêm cái số làm tròn, tức là 4 này nè, bình phương. Rồi, chúng ta ra kết quả luôn nha. Từ số có 3 chữ số chúng ta chuyển về thành một số có một chữ số rồi, nhân 3 số nhân với số có một chữ số rồi. 4 lần 2 8. 4 lần 9 36, viết 6 nhân 3. 4 3 12. Cộng 3 nữa là 15. 2 số 0. Thay vì ghi 2 số 0, chúng ta ghi luôn cái hàng chục và hàng đơn vị là 4 bình phương là 16, ghi thẳng vô đây. Để chúng ta có luôn kết quả. Tức là có thể giúp nhẩm rất là nhanh với cái phương pháp làm tròn này. Rồi chúng ta kiểm tra kết quả ha. 396 bình phương bằng 156 816. Đây, 156 816. Rất là chính xác nè. Rồi, đó là bình phương 3 chữ số bằng phương pháp làm tròn. Rồi, tiếp theo chúng ta nghiên cứu cái công thức, cái cách làm của người nước ngoài nha các bạn. Người nước ngoài thì khi mà có cái bình phương 3 chữ số, ví dụ như 324 bình phương chẳng hạn, thì cách làm của người ta như thế này. Trước hết người ta bình phương từng chữ số để có một cái dãy 6 chữ số. Đó, cụ thể phép tính này nè, lấy 3 bình phương sẽ có một cái dãy là 09. Tiếp 2 bình phương là có cái dãy là 04. 2 bình phương bằng 4 mà. Rồi 4 bình phương là chúng ta được 16. Đây là được 6 chữ số đầu tiên của dãy số. Và rất đơn giản ha. Lấy 3 chữ số ở trên ABC này chúng ta bình phương xuống và ghi thành thứ tự 6 dãy số, 6 chữ số. Tiếp theo người ta tìm 4 chữ số. Kế tiếp ghi tương ứng, bỏ là số đầu và số cuối của dãy chữ số này, ghi tương ứng 4 chữ số ở giữa. Thì 4 chữ số ở giữa này nè bằng cái chữ số thứ nhất nhân chữ số thứ hai nhân 2. Được 2 chữ số chúng ta ghi vào đây. 2 chữ số tiếp theo là lấy chữ số thứ hai với chữ số thứ ba nhân với nhau rồi nhân 2. Đơn giản vậy thôi. Như vậy vận dụng vào phép tính thì chúng ta có là 3 nhân 2 là 6, 6 nhân 2 bằng 12. Ghi đúng vào cái vị trí này, bỏ chữ số đầu tiên ha. Đây, 2 chữ số tiếp theo sẽ là 2 lần 4 là 8, 8 nhân 2 bằng 16. Cuối cùng, tìm thêm 2 chữ số còn lại ghi vào vị trí trung tâm ở đây là xong. Sau đó cộng lại là xong. 2 chữ số ở vị trí trung tâm này chính là cái chữ số đầu và chữ số cuối nhân với nhau rồi nhân 2. Chúng ta sẽ có là 3 lần 4 12 nhân 2 lên bằng 24. Viết 2 chữ số đó thẳng ở vị trí trung tâm. Sau đó cộng tổng lại là chúng ta có kết quả của phép tính. Cộng tổng lại thì chúng ta có, đây là 6, đây là 7, đây là 9, đây là 2 cộng 2 bằng 4, đây là 9 cộng 1 bằng 10. 104.976. Rồi, chúng ta thử kết quả xem nha, xem nó có chính xác không. 324 nhân 324 bằng 104976. Đây, 104976 ha. Như vậy công thức, từ đây chúng ta suy ra công thức nha. Công thức đây là A, B, C bình phương. Đó, thì chúng ta sẽ có kết quả là 2 chữ số của A bình phương, rồi 2 chữ số của B bình phương và 2 chữ số của C bình phương. Tiếp theo, trong 4 chữ số tiếp theo ở dưới nó sẽ là lấy A nhân B và nhân với 2, có nghĩa là chúng ta có 2AB là 2 chữ số. Và tiếp theo cái bên đó là sẽ là 2BC. 2BC. Và cuối cùng 2 chữ số tiếp theo, 2 chữ số này nó là lấy A nhân với C, lấy hàng trăm nhân hàng chục và nhân 2, nó là 2AC. Sau đó cộng lại, cộng tổng thì nó ra kết quả. Đó, công thức của nước ngoài ta làm như vậy.
Đây, chúng ta thử thêm một ví dụ nữa nha. Ví dụ như là chúng ta có cái số lớn đi, 563 bình phương. Đó thì bây giờ làm nhanh theo công thức, chúng ta sẽ có 25, 6 bình phương là 30, 6 cái này 5 bình phương 25 này, 6 bình phương 36, 36, 36. Và số 3 này là 09. Hai chữ số tiếp theo, đây là 5 nhân 6 30 và nhân 2 lên thì được 60. 6 lần 3 18, nhân 2 lên được 36, chúng ta ghi ở đây. Và hai số tiếp theo là 5 lần 3 15, nhân 2 lên được 30, chúng ta ghi ở đây. Cuối cùng cộng lại chúng ta sẽ có 9, 6, 9, 3 với 3 là 6, 5, 6, 10, 1 viết 1 nhớ, 1, 2 là 3. Kết quả chúng ta sẽ có là 3, 1, 6, 9, 6, 9. Thử nha, kết quả phép tính 563, 563 nhân 563 bình phương bằng 316, 969. Đây, 316, 969. Đây, thì video hôm nay xin phép chia sẻ đến đây thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.